Mình xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình có một cái máy đưa võng của em bé các bạn. Mà bây giờ không có xài nữa, mình sẽ chế lại, mình làm một cái máy mở ốc vít nha các bạn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng xem nha.
Rồi coi như là hồi nãy giờ mình cũng đã vừa ráp xong cái máy dặn ốc vít. Thì bây giờ mình thử nha các bạn. Này. Cái này là cái cục adapter này nó đưa ra cái nguồn điện là 12V, an toàn nha các bạn, không bao giờ nó không có giật điện nha các bạn. Mình thử rồi. Đó, nó đã chạy. Bây giờ để mình dặn mấy con vít này thử coi nó ra không. Đây, mấy con vít này nó cũng tương đối xét với các bạn. Rất là mạnh luôn nha các bạn. Tại vì cái máy đưa võng này á, là nó mạnh lắm, cho nên mình chế ra một cái máy dặn vít là rất tuyệt vời luôn nha các bạn. Bây giờ mình thử mình dặn một cái hộp anten này thử nó ra sao. Rồi coi như mình cũng vừa chế xong một cái máy dặn ốc vít từ cái máy đưa võng. Thì qua cái video này các bạn thấy hay thì các bạn đăng ký và chia sẻ cho mình nha các bạn. Và hẹn gặp lại các bạn vào những video sau.